Bộ Tứ Kim Cương, đại kình địch của Trung Quốc, đã sắp khởi động màn hội đàm kế sách trực tiếp đầu tiên giữa 4 nhà lãnh đạo. Nhật Bản cũng đã hành trang sẵn sàng. Không những vậy, Tokyo gần đây còn không ngừng thể hiện quan điểm sát cánh cùng Đài Loan. Thời điểm này, rõ ràng là có quá nhiều lý do để Bắc Kinh động thủ. Không ngoài dự đoán, hạm đội Trung Quốc đã tuần hành qua vùng biển giữa Nhật Bản và Đài Loan. Cùng lúc đó, chiến cơ Trung Quốc tiếp tục thăm hỏi vùng trời Đài Loan. Trong lúc Trung Quốc và Nhật Bản bỗng căng như dây đàn, thì đồng minh lớn của Nhật và Hoa Kỳ lại bất ngờ xuất hiện điểm sáng với Trung Quốc giữa bế tắc. Cụ thể, Tổng thống Biden và Chủ tịch Tập bất ngờ hội đàm giữa bế tắc. Nội dung cuộc thảo luận xoay quanh vấn đề gì? Liệu sóng gió từ đây sẽ bình lặng? Ở một khía cạnh khác, tờ The Guardian của Anh lại vừa đăng đàn nhận định Mỹ sai lầm khi triển khai chiến lược chống Trung Quốc ở Thái Bình Dương. Trở lại với chính sự ở Afghanistan, ông Putin nói chưa rõ chuyện Afghanistan ảnh hưởng ra sao đến an ninh toàn cầu. Cùng lúc đó, Liên Hợp Quốc cảnh báo trừng phạt kinh tế sẽ khiến Afghanistan đổ vỡ hoàn toàn. Những thông tin đáng chú ý khác, Nga, Israel duy trì liên lạc về vấn đề Syria. Hungary nói EU kiêu ngạo khi đe dọa trừng phạt Ba Lan. Người di cư tố bị đặc vụ Mexico đàn áp. Tổng thống Mỹ sẽ có thêm hành động vào tháng tới giúp đỡ thế giới chống lại đại dịch. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 11 tháng 9 ngay sau đây. Trong bối cảnh Thủ tướng Nhật Bản chuẩn bị hội đàm trực tiếp cùng các lãnh đạo của Bộ Tứ Kim Cương để bàn kế sách phong ấn Trung Quốc, một đội tàu khu trục của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA được cho là đã đi qua vùng biển giữa đảo Đài Loan và một số đảo của Nhật Bản trong tuần qua. Các nhà phân tích Trung Quốc cho biết, động thái này chính là lời cảnh báo đanh thép tới Nhật Bản và Đài Loan vào thời điểm mà những cái bắt tay giữa hai khu vực này bỗng trở nên siết chặt hơn bao giờ hết. Tờ Thời báo Hoàn Cầu của Trung Quốc gọi sự bắt tay này là hòng cấu kết để phá hoại hòa bình và ổn định trong khu vực. Theo thông cáo báo chí từ Bộ Tham mưu Quốc phòng Nhật Bản công bố hôm 8 tháng 9, lực lượng phòng vệ hàng hải Nhật Bản đã phát hiện một đội tàu hải quân PLA bao gồm tàu khu trục Thai 052D Jibo và tàu khu trục lớp Soremeni Hàng Châu đang tiến hành hải trình qua eo biển Miyako nằm giữa đảo Okinawa và đảo Miyako, sau đó đi về phía nam vào Thái Bình Dương vào ngày 3 tháng 9. Đến cuối tuần qua, đội tàu chiến này của Trung Quốc đã hội quân với tàu khu trục Thai 052C Trịnh Châu và cùng đi về phía bắc qua vùng biển giữa đảo Đài Loan và đảo Yonaguni, sau đó quay trở lại biển Hoa Đông. Trong khi phía Nhật Bản tuyên bố đã triển khai lực lượng để giám sát các hoạt động của Hải quân Trung Quốc, nhưng tờ Thời báo Hoàn Cầu mỉa mai rằng các lực lượng Nhật Bản không thu được ảnh chụp nào của tàu Hàng Châu hoặc Trịnh Châu. Cũng theo Bộ Tham mưu Bộ Quốc phòng Nhật Bản, trước đó vào ngày 24 tháng 8, một đội tàu hải quân khác của PLA đã đi qua eo biển Miyako, sau đó tiếp tục quay trở lại cùng một tuyến đường vào ngày 26 tháng 8. Những nấc thang căng thẳng trong mối quan hệ giữa Trung Quốc và Nhật Bản ngày càng thêm nhiều bậc khi vào hôm thứ Ba ngày 7 tháng 8, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Nobuo Kishi tuyên bố trong một cuộc phỏng vấn với Mainichi Shimbun rằng Nhật Bản không thể đứng ngoài các diễn biến ở Đài Loan vì cả hai đều chia sẻ các giá trị phổ quát như tự do và dân chủ. Không những vậy, sách trắng quốc phòng mới nhất của Nhật Bản phát hành vào tháng 7 lần đầu tiên đề cập đến sự ổn định ở eo biển Đài Loan, cho rằng khu vực đã và đang bị đe dọa bởi áp lực quân sự ngày càng tăng từ Trung Quốc. Sách trắng mà Nhật Bản phát hành cũng đề cập đến việc ổn định tình hình xung quanh Đài Loan có ý nghĩa quan trọng đối với an ninh của Nhật Bản và sự ổn định của cộng đồng quốc tế. Về phía Đài Loan, trong bản tin quốc tế hôm qua, FBNC cũng đã đưa tin về việc chuyên gia hòn đảo đang kêu gọi Nhật Bản cần tăng cường hơn nữa mối quan hệ như lập văn phòng đại diện tại Đài Bắc và chia sẻ trong lĩnh vực quân sự với Đài Loan, hỗ trợ cho việc phòng thủ chung. Các nhà phân tích từ Bắc Kinh thì nhận định Nhật Bản chỉ đang đặt ra vấn đề về Đài Loan để bình thường hóa việc phá vỡ hiến pháp hòa bình của họ. Su Guangyu, cố vấn cấp cao của Hiệp hội Giải trừ và Kiểm soát Vũ khí Trung Quốc, nói với Thời báo Hoàn Cầu hôm 9 tháng 9 rằng các tàu chiến của PLA đã thể hiện quyết tâm và khả năng của Trung Quốc trước các nước như Nhật Bản và Mỹ, những nước đang cố gắng can thiệp vào vấn đề Đài Loan. Đồng thời, đội tàu chiến của Trung Quốc cũng mang thông điệp bảo vệ hòa bình và ổn định trong khu vực. Cử hạm đội tuần hành trên biển để răn đe cả Nhật Bản lẫn Đài Loan vẫn là chưa đủ đối với Trung Quốc. Một máy bay quân sự của Trung Quốc còn vừa tiến sát vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan vào chiều ngày thứ Năm ngày 9 tháng 9, đánh dấu vụ xâm nhập thứ 8 trong tháng này. Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan MND, một máy bay tác chiến chống tàu ngầm Thiểm Tây Y-8 của lực lượng không quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLAAF đã bay vào góc Tây Nam của ADIZ của Đài Loan. Đáp lại, Đài Loan đã cử máy bay phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi nó. Tròn 10 ngày đầu tháng 9, Trung Quốc đã gửi một loạt các máy bay dò tìm, máy bay chiến đấu và máy bay ném bom vào khu vực Đài Loan, như ngầm nhắc nhở về thông điệp cứng rắn mọi nỗ lực giành độc lập của hòn đảo đều sẽ đi vào ngõ cụt, mà chính quyền Bắc Kinh đã nhiều lần tuyên bố. Đáng chú ý vào hôm 5 tháng 9 vừa qua,
Cùng ngày, 3 tàu chiến của PLA quay trở lại biển Hoa Đông từ phía đông của đảo Đài Loan. 19 máy bay của PLA, hầu hết là máy bay chiến đấu và máy bay ném bom, cũng đồng thời tiến vào phía tây nam vùng nhận dạng phòng không của hòn đảo, đánh dấu lần cắt cử lực lượng hùng hậu nhất của phi đội Trung Quốc đến Đài Loan trong 10 ngày đầu tháng này. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Bắc Kinh đã tăng cường chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào ADZ của Đài Loan, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc tây nam của khu vực này. Theo dữ liệu của MND, máy bay Trung Quốc đã bị theo dõi trong ADZ của Đài Loan 14 lần vào tháng 7, 10 lần vào tháng 6, 18 lần vào tháng 5, 22 lần vào tháng 4, 18 lần vào tháng 3, 17 lần vào tháng 2 và 27 lần vào tháng 1. Trong lúc Trung Quốc và Nhật Bản bỗng căng như dây đàn, thì đồng minh lớn của Nhật Bản là Hoa Kỳ lại bất ngờ xuất hiện điểm sáng với Trung Quốc giữa bế tắc. Vào hôm thứ Năm ngày 9 tháng 9, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã có cuộc trò chuyện qua điện thoại trong vòng 90 phút, đánh dấu cuộc hội đàm đầu tiên sau 7 tháng. Nguyên thủ hai quốc gia đã thảo luận về sự cần thiết phải đảm bảo rằng sự cạnh tranh giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới không leo thang thành xung đột. Trong một tuyên bố, Nhà Trắng cho biết ông Biden và ông Tập đã có một cuộc thảo luận cởi mở về nhiều vấn đề mang tính chiến lược, bao gồm cả các lĩnh vực về các lợi ích và giá trị khác nhau. Cuộc trò chuyện tập trung vào các vấn đề kinh tế, biến đổi khí hậu và Covid-19. Một quan chức Nhà Trắng nói thêm với các phóng viên rằng Tổng thống Biden nhấn mạnh mối quan tâm lâu dài của Hoa Kỳ đối với hòa bình, ổn định và thịnh vượng ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương nói riêng và trên toàn thế giới nói chung. Hai nhà lãnh đạo đã thảo luận về trách nhiệm của cả hai quốc gia để đảm bảo cạnh tranh không trở thành xung đột. Theo Reuters, kể từ tháng 2, sau cuộc gọi đầu tiên giữa ông Tập và ông Biden, các cuộc hội đàm cấp cao cũng thưa thớt dần, khiến cho nhiều vấn đề tắc nghẽn ở trạng thái bất hòa, từ nhân quyền đến minh bạch về nguồn gốc của Covid-19. Trong những tháng kể từ đó, hai bên đã công kích lẫn nhau gần như liên tục, thường là các cuộc tấn công công khai như trừng phạt các quan chức và chỉ trích về việc không tuân thủ các nghĩa vụ quốc tế. Truyền thông nhà nước Trung Quốc cho biết, Chủ tịch Tập đã nói với Tổng thống Biden rằng chính sách của Mỹ đối với Trung Quốc gây khó khăn nghiêm trọng cho quan hệ hai nước. Tuy vậy, sau cuộc hội đàm mới nhất này, ông Tập cho biết cả hai bên nhất trí duy trì liên lạc thường xuyên và yêu cầu các nhóm làm việc cấp cao trong chính quyền Mỹ-Trung tăng cường liên lạc để quan hệ hai quốc gia trở lại đúng hướng phát triển, ổn định càng sớm càng tốt. Điểm tích cực sau cuộc hội đàm là các đồng tiền châu Á và thị trường chứng khoán được củng cố khi các nhà đầu tư suy đoán rằng cuộc gọi này có thể mang lại sự tan bằng trong quan hệ giữa hai đối tác thương mại quan trọng nhất của các nền kinh tế khu vực. Chủ tịch Trung Quốc nhận định thêm, nếu các mối quan tâm cốt lõi của cả hai bên được tôn trọng, các đột phá ngoại giao vẫn có thể được thực hiện, đơn cử như trong lĩnh vực biến đổi khí hậu. Trước đó, trong chuyến thăm Trung Quốc của đặc phái viên khí hậu hàng đầu của chính quyền Mỹ, ông John Kerry vào tuần trước, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị nói rằng biến đổi khí hậu là một ốc đảo riêng biệt trong quan hệ chính trị Trung Mỹ, nhưng nó không thể tách rời khỏi các tranh chấp rộng lớn hơn. Liệu mối quan hệ Mỹ-Trung có thể tan băng hay không thì còn phải chờ đợi thời gian trả lời. Còn hiện tại, câu chuyện đối đầu giữa hai cường quốc vẫn là chủ đề đáng lo ngại trên chiến trường quốc tế. Một báo cáo mới đây của tờ The Guardian, nhật báo được phát hành hàng ngày của Vương quốc Anh nhận định rằng việc chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden chi tới 1 tỷ đô la hàng năm đầu tư cho một số quốc đảo ở khu vực Thái Bình Dương như một phần trong nỗ lực chống lại Trung Quốc là một chính sách đối ngoại sai lầm, có khả năng tự chuốc lấy thất bại nặng nề. Nội dung bài báo cáo có đoạn, các sáng kiến gần đây tập trung đưa khu vực Thái Bình Dương thành ưu tiên chiến lược của Hoa Kỳ. Tuy nhiên, các chương trình được ứng dụng phần lớn không phù hợp với thực tế. Cách tiếp cận này dường như không hiệu quả và có thể khiến Mỹ rơi vào cảnh gậy ông đập lưng ông. Tờ báo nêu rõ, mục đích đằng sau động thái chi mạnh tay của Washington rõ ràng là nhằm lấn át Bắc Kinh, tranh thủ sự ủng hộ của các nước ở khu vực này. Tuy nhiên, trên thực tế, Mỹ không nhất thiết phải chia sẻ những lo ngại an ninh với các lãnh đạo trên các đảo. Bởi lẽ, đối với họ, không phải Trung Quốc, biến đổi khí hậu mới là mối đe dọa lớn hơn đối với tương lai của Thái Bình Dương. Báo cáo cho biết thêm, kết quả của phép thử này sẽ bằng không vì các sáng kiến được thiết kế nhằm làm suy yếu ảnh hưởng của Trung Quốc thay vì giải quyết các nhu cầu thân thiết và ưu tiên của chính các quốc đảo. Các nhà lãnh đạo của các quốc gia đó không muốn bị buộc phải lựa chọn giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ hoặc phải đóng vai một con tốt. Thay vào đó, họ muốn vạch ra lộ trình của riêng mình, nội dung báo cáo nêu rõ. Báo cáo lưu ý rằng, những nỗ lực của Mỹ nhằm lôi kéo các quốc đảo Thái Bình Dương trở thành quyền lực mềm và cứng trong chiến lược của nước này, đẩy nhanh quá trình quân sự hóa khu vực, khiến một số quốc đảo có nguy cơ sa lầy trong trường hợp xảy ra xung đột. Trở lại với chính sự ở quốc gia Nam Á, trong lúc chính quyền mới của Afghanistan khởi động những ngày cầm quyền đầu tiên, Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa lên tiếng nhận định hiện vẫn chưa rõ tình hình ở Afghanistan sẽ ảnh hưởng như thế nào đến an ninh khu vực và toàn cầu. Cụ thể, trong cuộc họp trực tuyến với nhóm các nền kinh tế mới nổi hàng đầu thế giới, BRICS, gồm Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi, ông Putin đã nói,
việc Mỹ và các đồng minh của họ rút khỏi Afghanistan đã gây ra một tình huống khủng hoảng mới và vẫn chưa hoàn toàn rõ ràng rằng tất cả những điều này sẽ ảnh hưởng đến an ninh khu vực và toàn cầu như thế nào. Theo quan điểm của Tổng thống Putin, hoàn toàn có lý khi BRICS đặc biệt quan tâm đến vấn đề này. Ông Putin nhấn mạnh người dân Afghanistan đã chiến đấu trong nhiều thập kỷ và xứng đáng có quyền tự định nghĩa nhà nước của mình. Do đó, Nga cũng như các đối tác BRICS liên tục ủng hộ hòa bình và ổn định ở Afghanistan. Tuy vậy, Tổng thống Nga bày tỏ sự quan tâm đến việc ngăn chặn làn sóng di cư từ Afghanistan. Đứng trước những bước đầu xây dựng đất nước, Taliban hiện đang phải đối mặt với tình hình kinh tế suy thoái nghiêm trọng. Liên Hợp Quốc cảnh báo mới đây rằng việc đóng băng hàng tỷ đô la tài sản của Afghanistan để lực lượng Taliban không thể tiếp cận chắc chắn sẽ gây ra một cuộc suy thoái kinh tế nghiêm trọng hơn nữa và có thể đẩy thêm hàng triệu người Afghanistan vào cảnh nghèo khổ và nạn đói. Đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Afghanistan Deborah Lyons cho biết điều quan trọng cần giải quyết hiện tại là cần phải tìm ra cách để dòng tiền nhanh chóng chạy về đất nước Nam Á, nhằm ngăn chặn sự phá vỡ hoàn toàn nền kinh tế và trật tự xã hội và có các biện pháp bảo vệ để đảm bảo lực lượng Taliban không sử dụng sai mục đích. Bà Lyons nói với Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc rằng Afghanistan có thể phải cần khoảng thời gian là nhiều thế hệ để thiết lập lại. Nền kinh tế phải được để thở trong vài tháng nữa, cho phép Taliban có cơ hội thể hiện sự linh hoạt và ý chí để làm những điều thực sự khác biệt lần này, đặc biệt là từ góc độ nhân quyền, giới tính và chống khủng bố. Phần lớn tài sản trị giá 10 tỷ đô la Mỹ của Ngân hàng Trung ương Afghanistan được gửi ở nước ngoài đã trở thành công cụ chủ chốt để phương Tây gây sức ép với Taliban. Bộ Tài chính Mỹ cho biết họ sẽ không nới lỏng các biện pháp trừng phạt Taliban hoặc nới lỏng các biện pháp hạn chế việc nhóm Hồi giáo này tiếp cận hệ thống tài chính toàn cầu. Quỹ tiền tệ quốc tế cũng đã chặn Taliban tiếp cận với khoản dự trữ khẩn cấp mới trị giá 440 triệu đô la Mỹ. Nhà ngoại giao cấp cao của Mỹ Jeffrey D. Laurenstick nói với Hội đồng Bảo an rằng Taliban tìm kiếm sự hợp pháp và hỗ trợ quốc tế. Thông điệp của chúng tôi rất đơn giản, bất kỳ tính hợp pháp và sự ủng hộ nào cũng sẽ phải chứng minh để giành được. Nga và Trung Quốc đều đang lên tiếng đấu tranh cho việc giải phóng các tài sản bị đóng băng của Afghanistan. Phó đại sứ Liên Hợp Quốc Geng Shuang của Trung Quốc nói, những tài sản này thuộc về Afghanistan và nên được sử dụng cho Afghanistan, không phải là đòn bẩy cho các mối đe dọa hoặc kiềm chế. Cũng liên quan đến Nga, hôm 9 tháng 9, các nhà lãnh đạo của Nga và Belarus đã nhất trí thiết lập một thị trường dầu khí thống nhất và hội nhập kinh tế sâu rộng hơn trước các lệnh trừng phạt mà hai bên đều cho là phi lý của phương Tây đối với cả hai nền kinh tế. Thỏa thuận đạt được sau cuộc hội đàm giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko tại Điện Kremlin. Đây được xem là động thái thể hiện sự ủng hộ mà ông Putin dành cho ông Lukashenko, người năm ngoái đã sử dụng vũ lực để thanh trừng các cuộc biểu tình lớn chống lại sự cai trị của mình. Cuộc đàn áp này đã khiến phương Tây giáng đòn trừng phạt chính quyền Belarus, trong khi đó Nga cũng đang chịu các lệnh trừng phạt của phương Tây vì chèn ép Ukraine. Moscow và Minsk từ lâu đã chính thức liên hiệp, đôi bên thường xuyên tổ chức các cuộc đàm phán về việc hội nhập sâu rộng hơn. Điều đó đã làm dấy lên những lo ngại từ phe phản đối Belarus rằng ông Lukashenko sẽ đánh đổi chủ quyền để đổi lấy sự hậu thuẫn nhiều hơn từ Điện Kremlin đối đầu với phương Tây. Trong một cuộc họp báo, hai nhà lãnh đạo đã thống nhất 28 kế hoạch hội nhập với các cách tiếp cận chung về chính sách kinh tế vĩ mô, bao gồm chính sách tiền tệ, thuế và các quy tắc tập quán. Đôi bên cũng công bố kế hoạch hợp nhất thị trường năng lượng. Ông Putin cho biết hai nước sẽ ký một văn bản trước tháng 12 năm 2023 để tạo ra một thị trường khí đốt thống nhất và ký kết các thỏa thuận tương tự đối với thị trường dầu và năng lượng điện. Ông tiết lộ Moscow sẽ giữ nguyên giá khí đốt tự nhiên cho Belarus ở mức 128,5 đô la Mỹ trên 1.000 mét khối vào năm 2022. Được biết, Nga vốn xem Belarus là vùng đệm quan trọng về mặt chiến lược ở phía Tây của mình. Điện Kremlin đã hỗ trợ ông Lukashenko lên nắm quyền bằng các khoản vay và hậu thuẫn chính trị. Sự ủng hộ to lớn từ Nga chính là điểm tựa đã giúp Tổng thống Belarus vượt qua các cuộc biểu tình rầm rộ vào năm ngoái, thách thức lớn nhất đối với 27 năm cầm quyền của ông, bác bỏ mọi cáo buộc gian lận bầu cử từ phe đối lập. Tuy nhiên, ông Lukashenko phủ nhận việc cuộc bầu cử tổng thống năm ngoái đã bị thao túng để có lợi cho ông. Ông Putin cho biết Nga sẽ cung cấp cho Belarus khoản vay khoảng 630 đến 640 triệu đô la Mỹ vào cuối năm 2022. Hai nước đang tập trung vào hội nhập kinh tế trước khi thảo luận về hội nhập chính trị tiềm năng. Cuộc hội đàm diễn ra cùng ngày khi Nga và Belarus chính thức mở cuộc tập trận chung quy mô lớn, kéo dài một tuần trên lãnh thổ của cả hai nước và trên biển Baltic. Động thái này đã khiến một số nước NATO vô cùng quan ngại. Ông Putin nói rằng việc Nga và Belarus tổ chức các cuộc tập trận gần biên giới phía Tây của họ là hoàn toàn hợp lý trước sự hiện diện của quân đội NATO.
Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Trong một buổi họp báo sau cuộc hội đàm với người đồng cấp Israel Yair Lapid, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã bày tỏ hài lòng với những kết quả tích cực mà cuộc gặp mang lại đối với tình hình ở Syria. Những cập nhật thực tế về tình hình ở Syria được quân đội Nga và Israel thảo luận sâu rộng mỗi ngày trong thời gian qua đã mang lại nhiều giá trị hữu ích, do đó hai nước đồng thuận sẽ duy trì cách thức liên lạc này trong thời gian tới, ông nói. Theo ông Lavrov, tình hình ở Syria vẫn còn rối ren do lợi ích chồng chéo của nhiều nước. Có những lợi ích hợp pháp, chẳng hạn như lợi ích an ninh, tuy nhiên vẫn có một số lợi ích bất hợp pháp như việc Hoa Kỳ chiếm đóng một phần đáng kể lãnh thổ của Syria. Tất nhiên, người dân Syria có quyền khai thác tài nguyên thiên nhiên và hydrocarbon, ngũ cốc và tài nguyên nước. Tuy nhiên, các hoạt động của Mỹ đang cổ suý cho chủ nghĩa ly khai của người Kurd, ông lưu ý. Vì Ngoại trưởng Nga cũng nói thêm rằng Moscow phản đối việc biến Syria thành một sàn đấu giữa các nước thứ ba. Điều cần thiết là tiến tới việc thực hiện nghị quyết 2254 của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, tôn trọng chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Syria. Ông nhấn mạnh, tính toàn vẹn đó phải được khôi phục, đồng nghĩa với việc ngăn chặn mọi nỗ lực ly khai ở Syria và tiến tới tổ chức một cuộc đối thoại toàn quốc. Được biết, hầu hết các tỉnh Al-Hasakah, Deir ez-Zor và Raqqa của Syria nằm ở phía đông và đông bắc của Syria, hiện do lực lượng dân chủ gồm những người Kurd do Mỹ hậu thuẫn kiểm soát. Bộ Chỉ huy Mỹ đã xây dựng 9 căn cứ quân sự trong khu vực kể từ năm 2015, 4 trong số đó nằm gần các mỏ dầu ở Deir ez-Zor và 5 căn cứ khác ở tỉnh Al-Hasakah lân cận, nơi được coi là vựa bánh mì của Syria. Vào cuối năm 2019, Tổng thống Mỹ khi đó là Donald Trump đã thông qua kế hoạch cho vài trăm lính Mỹ ở lại Syria và một trong những nhiệm vụ chính của họ sẽ là đảm bảo quyền kiểm soát các mỏ dầu ở phía đông bắc và phía đông đất nước. Ở một diễn biến khác, nội bộ Liên minh châu Âu EU đang lục đục khi khối này đe dọa trừng phạt quốc gia thành viên Ba Lan vì cho rằng nước này cố tình tạo ra sự khác biệt trong hệ thống tư pháp của Liên minh. Hungary, một thành viên EU, đã cho rằng đây là quyết định vô cùng kiêu ngạo. Bộ trưởng Tư pháp của Hungary, Judith Varga, đã viết trên trang Facebook của mình vào cuối ngày 8 tháng 9. Chính phủ Hungary đã thông qua một nghị quyết bày tỏ sự ủng hộ đối với Ba Lan và lên án các cuộc tấn công ác ý của Brussels. Phản ứng của quốc gia này diễn ra sau khi Ủy ban châu Âu, cơ quan hành pháp của EU cho biết hôm 7 tháng 9 rằng họ đã yêu cầu tòa án cấp cao nhất của khối, Tòa án Công lý châu Âu, phạt Ba Lan vì đã cải cách hệ thống tư pháp, dỡ bỏ phòng kỷ luật của thẩm phán, phá hoại sự độc lập tư pháp của Liên minh. Đây là điều mà luật pháp EU cấm. Ủy ban châu Âu EC đã yêu cầu tòa án áp dụng hình phạt hàng ngày đối với Ba Lan. Tờ Financial Times cho biết EU đang xem xét không cho phép Ba Lan tiếp cận gói 36 tỷ euro, tương đương 42,6 tỷ đô la Mỹ, giúp quốc gia này phục hồi nền kinh tế sau ảnh hưởng từ làn sóng dịch coronavirus mới. Tờ báo dẫn lời ông Didier Reynders, Ủy viên tư pháp của EU cho biết, tôi phải nói rằng chúng tôi đang ở giai đoạn cuối trong việc đối thoại về vấn đề này với Ba Lan. Chúng tôi đã cố gắng thuyết phục nước này với một số bức thư và một số tài liệu, sau đó là trước tòa án. Tuy nhiên, Ba Lan vẫn không có ý định tuân thủ hoàn toàn các phán quyết của Tòa án Công lý châu Âu và vì vậy bước tiếp theo nên là trừng phạt về tài chính. Bà Varga cho rằng việc áp đặt trừng phạt là một bước đi tai tiếng và kiêu ngạo, Ủy ban can thiệp vào quá trình tư pháp và xây dựng luật của một quốc gia thành viên có chủ quyền theo cách chưa từng có. Được biết, Ba Lan giữ quan điểm rằng luật pháp quốc gia không nên phụ thuộc vào luật của EU, điều này cũng không phù hợp với đường lối của Liên minh. Theo Reuters, Hungary và Ba Lan là những đồng minh lâu đời, thường xuyên lên tiếng bênh vực lẫn nhau trong các tranh chấp với EU. Truyền thông Nga RT từng tiết lộ Hungary và Ba Lan đều quan ngại việc EU can thiệp và tìm cách kiểm soát nhiều công việc nội bộ của đất nước mình. Hôm 9 tháng 9, những người di cư đến Hoa Kỳ, chủ yếu đến từ các khu vực Trung Mỹ và Caribe cho biết họ bị chính phủ Mexico đàn áp và giữ làm tù nhân ở miền nam đất nước này. Nhiều người di cư nói rằng chính quyền Mexico đang ngược đãi họ. Họ bị các đặc vụ đánh đập khi ở trong một trung tâm giam giữ ở thành phố Tapachula, miền nam nước này, và ví Tapachula giống như một nhà tù. Chúng tôi yêu cầu Mexico mở rộng cửa để cho phép người di cư băng qua đất nước mà không gặp nguy hiểm, làm dùng hoặc ngược đãi, một nạn nhân nói. Những lời cáo buộc của người di cư trái ngược với lời hứa đối xử nhân đạo của Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador trước khi diễn ra cuộc họp cấp cao hôm 9 tháng 9 giữa các quan chức Mexico và Mỹ tại Washington. Ông López Obrador cho biết các quan chức và lực lượng an ninh Mexico đã tôn trọng tuyệt đối nhân quyền của người di cư và cho rằng các buổi thảo luận ở Washington sẽ đưa nỗ lực giải quyết vấn nạn di cư bước sang trang mới.
Di cư là một trong những vấn đề hàng đầu trong cuộc đàm phán cấp cao ở Washington, nơi các quan chức đồng ý thúc đẩy các chương trình phát triển ở miền Nam Mexico và Trung Mỹ nhằm giải quyết các nguyên nhân kinh tế, thúc đẩy người nhập cư tìm đường đến Mỹ. Để tiến tới các cuộc hội đàm song phương này, Mexico phải đối mặt với áp lực ngày càng lớn từ Washington trong việc thực hiện các bước hạn chế người nhập cư đến Hoa Kỳ. Mexico đã triển khai các lực lượng an ninh, bao gồm cả lực lượng vệ binh quốc gia, để quân sự hóa nghiêm ngặt các khu vực biên giới nhằm ngăn chặn, đôi khi trấn áp một cách thô bạo, các nhóm người, bao gồm nhiều gia đình và trẻ nhỏ. Chuyển sang những thông tin về tình hình COVID-19, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden vừa phát biểu về kế hoạch ứng phó dịch bệnh mới. Trong đó, ông Biden cho biết các bước bổ sung nhằm giúp đỡ cộng đồng quốc tế sẽ được công bố vào tháng tới. Theo kế hoạch dự kiến, Tổng thống Mỹ nói rằng Hoa Kỳ sẽ tặng 500 triệu liều vaccine Pfizer cho các nước có thu nhập thấp hơn cần chúng. Về tình hình tiêm chủng tại Mỹ, theo CDC, bất chấp chính quyền ông Biden tiến hành một chiến dịch tiêm chủng đầy đủ và hoàn toàn miễn phí cho tất cả những người Mỹ đủ điều kiện tiêm, nhưng chỉ hơn 53% người Mỹ được tiêm chủng đầy đủ. Do vậy, chiến lược COVID-19 mới của ông Biden bao gồm việc đẩy nhanh tiêm vaccine cho lực lượng công nhân viên chức. Nó bao gồm một quy tắc mới từ Cơ quan Quản lý An toàn và Sức khỏe nghề nghiệp OSSA của Bộ Lao động, yêu cầu tất cả các công ty có từ 100 công nhân trở lên phải đảm bảo tiêm phòng đầy đủ hoặc phải tiến hành kiểm tra COVID-19 hàng tuần. Kế hoạch mới nhất được ông Biden công bố trong bối cảnh xếp hạng tín nhiệm của Tổng thống Mỹ đã giảm đáng kể từ một số bang chiến trường sau hàng loạt biến động mà ông phải đối mặt, bao gồm một mùa bão dữ dội, cháy rừng và sự gia tăng liên tục của các trường hợp COVID-19 trên khắp đất nước. Sự gia tăng đột biến của các trường hợp COVID-19 bởi biến thể Delta đã khiến các nhà lập pháp Hoa Kỳ bắt đầu xem xét lại các chính sách y tế công cộng mới liên quan đến vaccine, khẩu trang và giãn cách xã hội. Nói về tình hình toàn cầu, chưa giải quyết xong Delta thì biến thể MU của virus corona phát hiện lần đầu tiên ở Colombia cũng đang nhen nhóm mối đe dọa tiếp tục cho toàn thế giới. Hãy kết thúc bản tin hôm nay bằng một tin vui vừa được ghi nhận tại vườn thú Taronga ở Sydney, Úc. Theo Reuters, 2 chú chuột Binbee song sinh đã vừa chào đời tại vườn thú này được khoảng 4 tháng. Nhắc đến chuột Binbee, đây là loài đặc hữu của Úc, thuộc loài thú có túi kích thước nhỏ, với đôi tai mềm và dài như thỏ, cùng với chiếc túi như chuột túi. Đáng nói, chuột Binbee được xếp vào loại động vật có nguy cơ tuyệt chủng. Do đó, những người trông coi vườn thú hy vọng sự ra đời của cặp song sinh có thể giúp thúc đẩy chương trình nhân giống, hoặc nếu không, họ sẽ xem xét thả chúng trở lại tự nhiên. Được biết, 2 chú chuột Binbee mới sinh là 2 con đực và được những người trông coi vườn thú đặt tên lần lượt là Molly và Clip, lấy theo tên một công viên quốc gia cách Sydney khoảng 700 km về phía tây, nơi những sinh vật này được tìm thấy rất nhiều. Theo thống kê, những cá thể chuột Binbee quý hiếm được cho là đã sinh sống ở Úc tới 15 triệu năm và từng được tìm thấy trên 70% diện tích đất của Úc. Loài chuột đặc hữu của nước Úc sử dụng chi trước và móng vuốt mạnh mẽ của mình để xây dựng các đường hầm, làm nơi trú ẩn khỏi cái nóng gay gắt mà đối với chuột Binbee chẳng khác gì những kẻ săn mồi. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.